Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món ăn vặt cực kỳ ngon nè. Mà mình thấy cái món này làm đơn giản, chỉ với bột mì và nước sôi. Làm một lần vậy nè, các bạn có thể để tủ đông, khi nào ăn hoặc là nhà có khách mình lấy ra mình chiên. Vừa giòn vừa ngon mà tiện lợi nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 300g bột mì đa dụng ha. Cái loại nào cũng được hết trơn á. Mình có tiếp là nửa muỗng cà phê muối. Bên đây là một muỗng canh đường để cho cái bánh nó ngon á. Mình sẽ cho cái phần đường vào trong thau nè. Muối mình cũng cho vô luôn ha. Rồi các bạn sẽ thêm vào đây là 150ml nước sôi. Nước vừa sôi mình rót ra mình cho trực tiếp vô liền. Khuấy đều một cái để cho đường và muối nó tan ra. Rồi mình sẽ lấy 300g bột cho vô là 2 chén ăn cơm á. Các bạn lường không có cân thì mình cứ múc 2 chén là 300g. Trộn đều lên để cho bột nó phủ đều vào trong nước sôi cho nó nhanh thấm. Khi bột của mình mình trộn xong thì mình thấy nó sẽ quyện đều hết. Trộn xong thì cho vào đây muỗng canh dầu ăn, nhồi để cho bột nó quyện thành một khối. Có nước nóng thì bột nó nhanh nở lắm. Nhồi sơ qua là mình thấy nó sẽ mịn và nó quyện lại vậy nè. Nếu mà bột có hơi khô thì các bạn cứ cho thêm chút xíu nước ấm nữa cũng được. Mình sẽ đậy kín và mình chờ 15 phút cho nó nghỉ. Phần nhân thì mình có đây 200g thịt nạc vai heo, mình xay ra cho nó nhỏ. Một cái gốc tư củ hành tây trắng nữa ha, cho nó thơm ngon nè. Nấm mèo thì mình dùng ở đây khoảng 2 đến 3 cái nấm mèo đen, ngâm nước cho nó nở mềm. Củ hành tây các bạn sẽ xắt ra hạt lựu nhỏ nhỏ. Mình sẽ cho trực tiếp vào trong cái phần thịt cho nên là xắt nhỏ càng nhuyễn thì nó càng ngon nha. Phần nhân của mình nó sẽ đều hơn xắt ra xong rồi một chút nữa mình trộn vô. Còn nếu mà không thích củ hành tây thì các bạn dùng củ hành tím cũng được. Nấm mèo mình cũng xắt sợi ra nhỏ nhỏ đều đều, xong rồi cái mình băm nó lại. Nấm mèo thì ăn vào nó sẽ giòn giòn, còn nếu mà không thích thì các bạn sẽ bỏ qua luôn cũng không sao nha. Bây giờ sẽ đi trộn thịt nè. Cho hết cái phần thịt đã chuẩn bị mình cho vào trong cái tô lớn. Cho hết phần nấm mèo vô, củ hành tây. Mình nêm vào đây muỗng canh đường, thêm muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh dầu hào, một ít tiêu xay để cho nó thơm. Trộn đều tất cả lại nha. Cái gia vị mình nêm vào trong này là mình thấy nó vừa đó. Cái phần nhân nó sẽ có cái vị đậm đà. Đừng có nêm mặn quá thì mình ăn nó cũng không ngon đâu. Trộn thật là đều. Rồi các bạn sẽ tán nó vậy nè, cho phần nhân của mình nó dai hơn Làm xong thì có thể để vào ngăn mát tủ lạnh cho nó lạnh Quay trở lại phần bột, mình để 15 phút. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái khối bột ra ha. Mình nhồi kỹ trở lại. Mình phủ chút xíu bột áo. Bột mà có nước sôi thì nó mịn, cái phần da nó cũng láng hơn vậy nè. Mình ủ 15 phút là được rồi. Bột nó nở đều. Là bây giờ mình sẽ nhồi sơ cái rồi cái mình chia bột luôn. Chia ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Cái phần bột này nếu mà các bạn thích cho cái bánh của mình nó lớn thì mình chia lớn. Còn thích cái bánh nhỏ thì mình chia nhỏ Bột làm vậy là đã sẵn sàng rồi đó. Mỗi một viên bột thì các bạn sẽ lận từ bên ngoài vào trong. Mình túm vậy nè để cho cái phần da bên ngoài nó láng hơn. Trong cái công thức mà làm bột thì các bạn làm cái kiểu này nha, đối với tất cả các loại bánh luôn, để giúp cho cái da nó láng, bánh nó sẽ ngon. Mình làm xong hết sơ qua thì bắt đầu mình sẽ cán. Các bạn cán từ cái viên bột đầu tiên mình cán trước, xong rồi cái mình cán tiếp tục cho đến hết. Cán mỏng qua. Nhớ là mình phủ thêm chút xíu bột khô nha, để cho cái miếng bột nó không có bị dính Mà cán không có được tròn thì các bạn mình lấy cái chén mình ịnh nó lại cho nó tròn. Cái miếng bột mình sẽ lấy ra mình cuốn nhân luôn. Các bạn cho cái phần nhân vào giữa, túm cái mép nó lại, túm vô là nó dính
tại vì bột của mình nó ẩm mềm á, nó không có bị khô, cho nên là mình túm vô vậy là nó dính cái mép bột rồi. Một cái bánh đã làm xong. Cứ làm tương tự ha. Những cái phần bánh còn lại mình cán qua lần vậy nè, cái mình nó gói nhân nó nhanh lắm. Mình dùng cái cây nĩa nè, các bạn nó làm cái mép bột. Cách này là mình thấy đơn giản nhất. Hoặc là các bạn xếp cái tay bèo cũng được nữa ha. Làm cách nào thấy tiện lợi thì mình làm. Làm kiểu này thì nó nhanh, mà nhìn nó cái viền bánh nó cũng dễ thương nữa nè. Mình làm sẵn hết vậy nè. Cái các bạn có thể đem chiên liền, còn không thì mình cứ cất vào trong hộp, đậy nắp kín. Thì làm nhiều các bạn để vào tủ đông, mình để nguyên tháng luôn ha. Khi nào ăn mình chỉ cần lấy ra chiên thôi không có cần phải làm bột nữa. Đậy kín và mình để trong vòng 1 tháng trở lại thì bánh của mình nó sẽ ngon. Cứ cho trực tiếp vào tủ đông luôn, khi ăn nó lấy ra chiên, không có cần rã đông. Phần còn lại thì mình sẽ đem vào chiên. Dầu nóng sôi thì mình chiên ha. Và nhớ mình để lửa nhỏ thôi, tại nhân của mình nó là nhân sống, để lửa nhỏ chiên từ từ cho phần nhân nó chín á. Và cái vỏ bột nó cũng vàng ngon nữa. Mình chiên sơ qua vậy nè, cái bắt đầu các bạn trở bề một cái mình chiên tiếp để cho hai mặt bột nó vàng đều và nó giòn được lâu. Bí quyết chiên để cho bánh nó vàng mà nó giòn thì các bạn chiên lửa nhỏ, đừng có để lửa lớn quá nó áp cái phần bột, nhưng nó không kịp chín mà cái vỏ bột nó không có được giòn. Chiên chút xíu là bắt đầu các bạn thấy nó vàng lên này. Tùy theo cái mức lửa mà các bạn để và cái bánh lớn hay nhỏ, cho nên cái thời gian chiên nó cũng khác nhau ha. Thích cho nó giòn và nó giòn nhiều thì mình chiên cho nó vàng chút, còn thích nó có cái độ giòn xốp xốp thì các bạn chiên vậy là được rồi. Mình vớt lên rồi cái để cho nó ráo dầu. Bánh này là nó giòn xốp và bên trong nó có cái độ mềm mềm chứ nó không có quá cứng. Cho nó ráo dầu thì mình cho nó qua bên đây ha. Ăn bao nhiêu các bạn có thể chiên bao nhiêu. Mình chiên nhiêu đây, phần còn lại thì mình để tủ đông, khi nào ăn nó chỉ cần lấy ra chiên thôi à. Làm một lần mà mình ăn được 1 tháng, không có bị hư gì hết trơn á. Bánh thì vàng giòn nè. Bên trong thì phần bột nó cũng mỏng, giòn và thơm phức luôn á. Bánh làm kiểu này nó giống y hệt như là cái bánh quay dạt vậy đó, nhưng mà mình làm cái phần nhân nó đơn giản hơn, nó sẽ ngon. Bánh kiểu này các bạn có thể chiên cũng ngon, hoặc là mình nướng cũng ngon luôn, hay là hấp cũng ngon luôn nha. Làm bột đơn giản mà ăn được rất là nhiều cái kiểu. Bánh thì giòn rụm, chiên càng vàng thì cái viền nó giòn. Nếu mà thích giòn thì mình cứ chiên cho nó vàng nhiều. Ngon lắm các bạn. Phần nhân thì nó đậm đà nè, thơm cái mùi nấm nữa, ăn giòn giòn. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.